Giờ nghỉ đã đến, chúng mình hãy cùng thư giãn bằng những hoạt động ở nhà vẫn vui, vẫn tỏa sáng của các bạn nhỏ trường tiểu học Wellspring nhé. Chào mừng các bạn đến với Vlog. Hôm nay tôi sẽ dạy các cậu nấu món mì tôm siêu to khổng lồ. Cùng bắt đầu nhé. And away we go! Đầu tiên, các bạn phải chọn gói mì tôm ngon nhất. Tiếp theo, các bạn phải chuẩn bị thêm topping cho mì tôm, bao gồm một quả trứng, một quả chua, một ít thịt bò. Lựa chọn một chiếc bát và một chiếc đĩa phù hợp. Bước 1, các bạn bóc gói mì tôm ra, nên dùng kéo hoặc xé ra nhẹ nhàng. Các gói gia vị và cho vào bát. Bước 2, đậu quả trứng của bát. Bạn nhớ nhẹ tay không vỡ quả trứng nhé. Bước 3, rửa thật sạch quả chua. Phân cắt ra thành nhiều miếng nhỏ. Các bạn cần phải dùng dao nhé. Tốt nhất phải tươi cho người lớn. Bước 4, cho thịt bò vào bát. Bây giờ các bước đã xong, mình đun nước sôi nhé. Nước sôi đã xong rồi, các bạn hãy đưa cho người lớn đổ nhé. Tinh tinh, đây là thành quả của tớ. Chúc các bạn thành công.